tứ chúng có nhìn thấy như vậy
có cái gì đó chúng ta không hiểu thắc mắc thì ta sẽ là hỏi ngay Đức Phật. Đức Phật là cái người mà có trí tuệ, thì Đức Phật nhận ra được là trả lời cho ta hiểu. Cái này là ta hỏi ngay Đức Phật, ta hỏi ngay Đức Phật, Đức Phật trả lời ta. Nhưng mà bây giờ Đức Phật nhập định hay Đức Phật nhập diệm, thế thôi. Nên Đức Phật nhập định thì ngài trả lời được. Đức Phật nhập diệm thì ngài không còn cuộc đời. Tức là Đức Phật nhập định là còn cái cuộc đời, nhưng mà không trả lời. Đức Phật nhập diệm tức là không còn cái cuộc đời. Hay Đức Phật này. Thì Đức Phật nhập định hay Đức Phật nhập diệm là ta hỏi ai đây? Chỗ này sẽ như chỗ ta suy nghĩ để chúng ta tìm câu giải đáp. Cho nên khi mà không có Đức Phật ở trên cuộc đời, Đức Phật nhập định hoặc là Đức Phật nhập diệm, thì bây giờ chúng ta phải trở lại, chúng ta hỏi cái này cái hiểu biết của mình. Cho nên cái điều quan trọng nhất là lấy cái hiểu biết của mình để gọi. Và Đức Phật cái người này nhắc chúng ta không nên lấy cái đầu nào khác cả cái đầu của mình. Đương nhiên cái bên cái gì ra mình không chấp nhận được. Nhưng mà Đức Phật khuyên chúng ta nên suy nghĩ, nên cân nhắc, nằm ở trong cái huệ vọng chúng ta là văn tư và tu. Cho nên khi chúng ta đọc thấy trong kinh điển, chúng ta nghe các vị đại pháp sư nói hai cái này là nằm ở trong văn huệ, tức là ta có hiểu biết rồi. Bây giờ điều quan trọng nhất là suy nghĩ những lời dạy của Đức Phật trong kinh, suy nghĩ những cái lời thuyết giảng của các vị pháp sư tiền nhiệm để chúng ta thấy được, ta xem được thôi những lời dạy của Đức Phật với cuộc sống ngày giống nhau, ta xem những cái lời thuyết pháp của vị pháp sư với cuộc sống của các ngài có giống nhau, cái này là thấy chưa? Nếu mà những vị pháp sư nói và làm không giống nhau thì là vấn đề là ta không nên tin tuyệt đối được, để xét lại. Để xét lại, ví dụ như là tôi không khuyên các anh em là nên nhịn đi, nhưng mà trên thực tế tôi không có nhìn được ai hết, gặp một cái chuyện chưa đến nhận tôi lại có nói được. Thì như vậy cái lời nói và việc làm của tôi này trái ngược nhau, để tôi thấy cái chỗ này cái tư duy của chúng ta tức là có suy nghĩ, có cân nhắc những cái lời dạy này mà nó có đúng hay là không đúng. Nó không đúng này là gì? Phải suy nghĩ kỹ chỗ này cho nên áp dụng. Tức là không đúng đó, là có những cái không đúng hoàn toàn, và có những cái đúng mà không đúng. Thì cái không đúng hoàn toàn thì là dễ hiểu rồi, sai thì cái này không
năm xuống tới ngày Huệ Năng 15 năm áp trận. Đây là các mà Phật và thánh nhân tổ sư còn như vậy còn ta đến lắm, cho nên cái nhìn của chúng ta còn rất dễ dàng và chúng ta phát biểu không đúng được chuyện được này mang vào và chẳng những mang vào cái ta mà ta làm hại đến người khác nữa thì cái này rất nguy hiểm. Tôi luôn luôn cân nhắc thật ra ta nói sai, ta làm bậy thì còn chết một mình ta mà làm nhục thì cái này đáng biết ta, nhưng mà những người tin ta tin Phật rồi họ theo ta đó, cái này họ khổ. Sao mà họ phải Phật thì họ sẽ tội của ta nữa sao đó. Cho nên phải cân nhắc, cho nên phải cân nhắc kỹ. Cho nên trong đời tôi luôn luôn là cân nhắc, biết cái này là đúng lý rồi. Cho nên chuyện đó tôi không bao giờ cải lý lại hết. Tại ai mà thân mua phải trái thì cái này tôi chấp nhận là xuôi. Lý là như vậy chứ.
đây ta gọi là chân lý, ta gọi là trường pháp. Thì cái gì giống nhau đấy? Ở đây chỗ này có nhiều người cũng làm về cái lời dạy của Đức Phật ấy, bảo là lời dạy của Đức Phật là có gì gọi là trường pháp, gọi là chân rồi, là chân lý rồi. Thì như vậy chúng ta rơi qua giải pháp được rồi. Ở đây kinh Pháp Hoa nói là ba đời các Đức Phật nói như vậy, thì hôm nay nếu mà chúng ta có thể không nói khác rồi, thì như vậy chúng ta coi như đây là chân lý. Cho nên nhiều người chấp vô chỗ này để bảo là mỗi chuyện vô này. Đây là tuyệt đối. Mà nếu ta chấp vào tuyệt đối thì ta sẽ đem pháp thôi. Ta đoạn nên chấp pháp. Cho nên nó đi ba đời các Đức Phật thì nói như vậy. Hai muôn Phật hiệu thì người ta nên nói như vậy. Đức Thích Ca cũng nói như vậy, nó giống nhau hết. Thì như vậy ta coi như là tất cả các pháp đều giống nhau hết, mà không sai khác. Cho nên chúng ta dễ rơi vào sự chấp pháp. Tức là giống nhau thì giống như nào, mà khác nhau là khác nhau nào. Kinh Đại Bảo Tích thì gọi là ba đời các Đức Phật nói các pháp không Phật nào giống Phật nào đấy. Bây giờ kinh Pháp Hoa nói là ba đời các Đức Phật nói pháp thì đều là một. Nên thấy sao? Hai kinh của Phật đó, chứ mà cái kia thì nó là Đức Phật trước nói, Phật sau không làm lại. Bây giờ kinh này nó là Phật trước nói như thế nào thì Phật sau nó y như vậy. Hai cái này không giống nhau. Đây chúng ta thấy. Thành ra kinh Bảo Tích nói là những cái gì? Bạn biết như vậy. Đây là một giáo tướng. Đây là một giáo tướng. Giáo tướng cho nên hình thức thì Phật trước làm, Phật sau không làm lại. Tức là không làm y lời lời. Cái giáo tướng cho nên không làm y lời của Phật quá khứ. Tức là hiện tại là nói chuyện hiện tại. Mà như hiện tại nó đem chuyện quá khứ ta nói như này không thích hợp. Cho nên quá khứ thì nói quá khứ, mà hiện tại thì nói hiện tại. Hiện tại không có gì quá khứ. Bây giờ cái thời Đức Phật Thích Ca thì mặc đi trì bát khất thực. Bây giờ đến chúng ta nói trong cái thời đại ta đây mà chúng ta cũng dạy các thầy thì kêu lên đất đi trì bát khất thực thì trường hợp này sao phải không được. Cái hoàn cảnh nó không giống, cho nên thời trước và thời nay khác nhau chứ. Khác thời rồi, cho nên cái này không làm lại được. Cái này cũng chắc được. Cho nên chỗ nào còn làm lại được thì ta làm, chỗ nào không làm lại được ta làm. Đó là cái chính. Cái này là cái Phật. Phật cái lúc nói, Phật sao không làm lại. Bây giờ kinh Pháp Hoa là Phật trước nói như thế nào thì Phật sau có ý như vậy, còn khác nhau. Thì cái không khác đó là gì? Tức là chân lý không khác. Hồi nãy là hình thức khác. Nhưng mà vì chân lý thì khác. Chân lý là một thôi. Cái chân lý không khác là gì? Ba đời các Đức Phật có quá khứ cũng vậy, cũng có vô lượng nghĩa. Hiện tại